Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư tôn thiền đức tăng ni, kính thưa quý Phật tử gần xa, kính thưa quý Phật tử trong Zoom. Hôm nay là ngày 19 tháng Giêng năm Nhâm Dần, cũng là ngày 19 tháng 2 năm 2022. Chúng ta đang có mặt trên Zoom. Lời nói đầu tiên, chúng con đê đầu kính lễ Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Chúng con đê đầu kính lễ chánh pháp vi diệu của Đức Phật Bổn Sư Thích Ca. Chúng con đê đầu kính lễ tăng đoàn an lạc và kính chúc sức khỏe đến toàn thể đại chúng, thân khỏe và tâm an trong Phật pháp. Hôm nay sẽ mời sư cô Hạnh Minh sẽ tụng bài kinh rải tâm từ đến nhiều phương bằng tiếng Mỹ. Good evening, dear Dhamma sister and brother. Today is February 29, 2022. First of all, we would like to pay homage to the Buddha, the wonderful Dhamma of the Buddha, and the harmonious Sangha in beauty. Today, we would like to wish Dhamma sister and brother and your loved one peace, joy, happiness, and understanding. Today, we would like to invite Sister Hanmin to chant the daily chanting number 6 for the Sangha. I would like to invite the whole Sangha to listen to the sound bell, and Sister Hanmin, your turn. Yes, please. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Respectfully pay homage to the Buddha, the world honored one, the worthy one, the exalted one, the fully awakened and enlightened one. Discourser of practicing, spreading compassion and loving kindness daily to all directions. May I be safe, well, happy, and peaceful. May I be free from enmity, disease, grief, and suffering. May I take care of myself happily, freely, and calmly. May all beings in the eastern direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the western direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the southern direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the northern direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the southeast direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings
in the northeast direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the southwest direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the northeast direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the northwest direction be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the direction above the safe be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the direction below be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the left side be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in the right side be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings in front of me be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings behind me be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings around me be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings who love me be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings who hate me be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings who are friendly to me be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they take care of themselves happily, freely, and calmly. May all beings who are unfriendly to me be safe, well, happy, and peaceful. May they be free from enmity, disease, grief, and suffering. May they all beings, may I be free from enmity and one, neither physical suffering nor mental suffering with the body and mind always be free. May my parents and siblings be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering
keep the body and mind always peaceful. May my children be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering. Keep the body and mind always peaceful. May my relatives and lineages be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering. Keep the body and mind always peaceful. May my patriarchs, teachers, sisters, and brothers in the Dharma be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering. Keep the body and mind always peaceful. May my disciples be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering. Keep your body and mind always peaceful. May my fellow practitioners and colleagues be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering. Keep the body and mind always peaceful. May my friends and intellectuals be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering. Keep the body and mind always peaceful. May all donors and givers be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering. Keep the body and mind always peaceful. May living things and living beings all over the planet be free from enmity to one another, neither physical suffering nor mental suffering. Keep the body and mind always peaceful. Namo the original master Sakyamuni Buddhaya. Namo the original master Sakyamuni Buddhaya. Namo original master Sakyamuni Buddhaya. Namo Buddhaya. Namo Dhammaya. Namo Sanghaya. Namo Buddhaya. Namo Dhammaya. Namo Sanghaya. Namo Buddhaya. Namo Dhammaya. Namo Sanghaya. Thank you, Sister Hanmin, for your chanting, daily chanting number 6. Thank you so much. We would like to invite the whole Sangha to enjoy the tea before we study. Mời đại chúng uống trà. Bây giờ bắt đầu học. Now we start our class. Study now. Yeah. Now today we keep study. Before we study new one and we review it. Today we keep learning, stepping into freedom. But for encouraging words by Zen Master Guishan in Vietnamese. Bước tới thảnh thơi phần thứ 4, Guishan Cảnh sách. The path of meditation put an end to the 25 realms of existence that are contained in the triple world, the realm of sensual desire, the realm of form, the formless realm, and leads to the insight that on the phenomena within us and around us are without a separate self. This paragraph we already studied 2 days ago. Now new one for us today, February 19. When you realize it, your mind will stop being imprisoned by eternal objects. You will allow phenomena to come and go quite naturally, without being caught
in the idea of permanence and annihilation in Vietnamese. Khi mà bạn hay là chúng ta nhận diện cái điều này rồi đó, thì tâm của mình á dừng lại, không bị cái ngoại cảnh bên ngoài, external object là cái đối tượng bên ngoài giam hãm chúng ta, imprisoned tức là giam hãm, không bị giam hãm. Mà eternal object á, nó có nghĩa là gì? Chẳng hạn như là 5 căn tiếp xúc với nhau, 5 trần, thì lúc đó mới gọi là eternal. 5 căn tiếp xúc với 5 trần. Chẳng hạn như là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. Mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý là lục căn tiếp xúc. Lục căn là con mắt, con mắt, cái tai, mũi, lưỡi, thân và cái tâm. Cái ý là nó tiếp xúc với 6 trần là mắt tiếp xúc với cảnh sắc, mắt tiếp xúc với cái cảnh thấy bên ngoài mắt nè, tai nghe âm thanh nè, lưỡi là nghe cái mùi nè, những cái đó gọi là cái ngoại cảnh eternal object. Mình sẽ cho phép tất cả cái hiện tượng đến đi một cách tự nhiên, rất là tự nhiên, không bị kẹt vào những cái ý niệm thường còn hay là đoạn diệt nha. Thì khi mà mình biết là sanh và diệt, cái hai như sống và chết là nó là một cái quy luật tự nhiên, cho nên có sanh thì có diệt là có sanh, đó là một cái quy luật tự nhiên. Thì người nào mà hiểu đạo, liễu đạo thì người đó không có bị khóc, không có bị buồn, không gì hết. Còn người nào chưa hiểu đạo thì thấy sự sanh diệt, có sanh có diệt, cho nên nếu mình buồn, mình khóc. Còn cái người mà hiểu đạo rồi sanh diệt là bị thường. Cho nên sư ông Giác Hạnh có cái câu rất là hay bằng tiếng Mỹ là the cloud never die, tức là đám mây không bao giờ chết, nó chuyển theo cái dạng trạng thái này qua trạng thái khác. Thỉnh thoảng nó thành nước, thành mưa, thành mây, nó bốc hơi lên, ví dụ vậy. Thì lúc đó cái sự sanh diệt là mình không bị mắc kẹt vào cái khái niệm, vào cái ý niệm nha, cái sự thường còn và sự đoạn diệt nha. Thì cái đoạn này nó có nghĩa là gì đó? Dear Dhamma sister brother, in this paragraph we learn first upon eternal object. You know, eternal object. Sometimes we have six faculty. Eye, ear, nose, tongue, body and mind. Other time have six faculty object. But we have eternal. The six faculty object. Other time we can say internal object. But in this case, eternal object. Other time, the object we can see. For example, I can see glass. Other time this is eternal. You see here. Sometimes we hear the sound of the bell. You see. Other time, you see, and here can hear the sound of the bell. Other time, eternal, and we have six internal object and opposite six external object. Other time, we study the buffalo teaching. We already study. Do you remember it? Yeah. And we already that's why we know. And now today only remind when we know a phenomenon mean everything in the world come and go quite very naturally without being caught in the idea of permanence or annihilation. You see, because everything sometimes we say, if we are not, if we don't understand something clearly, other time we say death and birth and death. You see, everything have birth and death. But when we understand the Buddha teaching, other time birth and death is birth and death are nature.
come and go. It's a nature. But if although we understand like that, sometimes our loved one, our relative who pass away, other time maybe we feel sad, we feel sorrowful, because if we are Bodhisattva, for example, if we are awakened one, all the time death and birth and death are a nature. It's normal. Like the master Thích say, the cloud never die. Sometimes it's become the water, sometimes it become cloud, sometimes it become raining water. It's the nature, you see. And death and birth and death are nature. So in the maybe daily chanting number 2 or number 3, all the time we had the contemplation of body and mind. This body is not mine. I don't cling to it. I am on infinite life. I have never been born and also have never died. Look, see, white and sky high, densely innumerable stars. All are manifested in me from the spiritual source of consciousness. My Brahm, all I am breathe. Birth and death are gateway in and out. They are the high and sick game. Smile together with me. You see, that's chanting. All the time, this is normal. Everything in the world are nature. Birth and death are nature. Sometimes if we are human beings, we see birth and death. But if we are awakened one, awakened birth and all the time, death, birth and death in the nature. Như vậy chúng ta thấy nếu mà mình phàm phu thì mình thấy có sự sống, sự chết. Nhưng mà các vị mà giác ngộ rồi đó, các vị thấy sống chết là bình thường. Có sanh thì có tử, có tử thì sanh. Mà nói chứ mình là phàm phu, nhưng mà tuy nhiên á, trong nhà mình á, trong người thân người thương mà ai mà ra đi á, ai mà sleep well, ai mà từ giã cõi đời không, cái mình khóc. Mình bệnh rịnh. Mà thấy mà khi mà mình hiểu đạo, các vị mà hiểu đạo đó, thấy chết là sống là bình thường. Mà bởi vì mình khóc là bởi vì mình luyến tiếc, mình chấp thủ, mình bám víu, do đó mình khóc. Mà nói cho lại Phật gia hộ đó, bà má lúc mà đi tu rồi bà má qua đời đó, thỉnh thoảng mình ở nhà ai cũng khóc á, chỉ có ông bà không khóc thôi. Cái này thỉnh thoảng ban đầu ở đông người thì không khóc, nhưng mà lúc nào mà ở mình thỉnh thoảng cũng khóc. You see, when I study here, but all the time I'm a monk, and when my mommy who passed away in 2002, all the time my relative and my loved one, brother and sister, gather together, become cry. You see, but if with brother and sister, I don't cry. But when I am alone, all the time I cry myself. But in this case, when we study and we practice, because if we cry, and our loved one maybe will still alive, will be still alive. All the time, okay, we try to cry. But when we cry, he or she let this physical body and this normal. All the time we cry a lot, but he or she never live again. That's why we understand the Buddha teaching. We let go, or we give up, or let go of attachment. The master of Abbot Liêu Hoa Buddhist Temple, he say, don't cling to attachment. Because when we have a lot of attachment, all the time we cry, but cry in this case is no meaning. Sometimes we cry, but we spend a lot of time chanting and practice meditation and send peaceful energy to him or to her better. If we cry all the time, it's no meaning. It's no meaning. It's meaningless. Something is no meaning. That's why
when our loved one who pass away, we understand the Buddha teaching, we don't write. We spend a lot of time chanting and practicing meditation. We would like to send peaceful energy to him and to her. It's better. You see? Như vậy trong người thân của mình á, mà nếu mà người nào mà ra đi á, mình mà hiểu được Phật dạy đó, thì mình thay vì mình khóc á, thì mình dùng cái năng lượng bằng cách là mình thực tập tụng kinh hay là niệm Phật hay là ngồi thiền, thì mình rải cái năng lượng lành tới cái người thân người thương mình ra đi được nhẹ nhàng. Nói gì chứ mà thực hành cũng không đơn giản tí nào. Tuy nhiên mình cố gắng. Không biết ở đó ông chú, tức là ông Quyện, cô Diệu Thí, ông ra đi không biết cô Diệu Thí có khóc không vậy? Nhưng mà đó, mình nói cảm giác thật đó. Khi mà mình học Phật rồi, thay vì mình khóc thì mình dành cái thời gian mình rải tâm từ bằng cách mình thực tập thiền hay là thực tập tụng kinh niệm Phật để mình gửi cái năng lượng lành tới cái người thân mình ra đi được nhẹ nhàng. Thì cái đó là rất là hay. In my life, in my family, I have two persons who passed away. First of all, youngest, the young brother who passed away when he was 15. At the time, I and my mom, my daddy have duty to take care of him in the hospital. But the midnight around 1 p.m. he passed away. At the time, I'm a lay person, and I don't know the permanence. And at the time he passed away, and the doctor asked me, "Oh, your loved one who just passed away." At the time, maybe I think I don't understand. At the time, I'm so surprised. I say, "Oh, that's right now. That come, but I know. But sometimes I go another family. I know. I know it, but I never focus about it. But right now, a loved one who just passed away. All the time, I understood. And one month, when I become a monk, around 2002, mommy who passed away. Before I studied in India, and other time I studied the Buddha teaching. Sometimes I invite mommy, this physical body is death and both are normal, nature. Mommy, do you fear about death? Mommy say no. Mommy practice the death. Mommy practice impermanence. Mommy say okay, I follow you. But when I have the good time to take care of my mommy, I remind mommy, I would like to invite mommy to repeat the Buddha teaching. All the time mommy practice daily. And all the time when she passed away, all the time I have duty to take care about 49 a day, and take care and chanting and practice meditation. And all the time she passed away peaceful. Now when we study here and we know, when we understand the Buddha teaching, all the time we know phenomena mean everything in the world, even our loved one. Death and birth and death come and go naturally. That's why we study here, we know. And như vậy chúng ta thấy cái sự sinh diệt của cái vạn vật á. Phenomena là hiện tượng, mọi sự vật hiện tượng ở trên thế gian này đến và đi là một cách tự nhiên, thì mình nói là mình hiểu như vậy đó. Phenomena are everything all over the world, or in the world, come and go, very naturally, without being caught in the idea of phenomena, of permanence and annihilation, và không bị kẹt vào cái khái niệm thường và đoạn diệt. Annihilation tức là đoạn diệt. Cái này rất là hay.
ý nói là chúng ta hãy buông bỏ khi mà nó là một cái thế giới vật chất, nó một cái sanh diệt đến và đi tự nhiên. Một cái câu nữa là hiện hữu cái gì có và sự sanh và diệt, hay là có và không đó, là một cách tự nhiên đó. Thì cái câu này nó cũng có liên quan gì vậy đó. You see here, you will still hear with your ear and see something with your eyes. Sound and form will still arise, but you will be asleep. Whether you are sitting or acting, you will be free, stable. Will be free, stable. Worthy of a robe you wear. Here I put more detail. You can control your body and mind, and you are unmoved or not shaken by eternal circumstances. Và in Vietnamese, mình mình vẫn nghe nha, bằng cái gì, mình nghe cái gì đó bằng cái lỗ tai. We hear something with our ear, tức là mình nghe bằng cái lỗ tai, và mình thấy cái gì đó bằng cái con mắt nha. We can see everything around us with our eyes, tức là mình nghe bằng cái lỗ tai mà thấy bằng cái con mắt. Âm thanh và cái hình thức á, hình thức ở đây á, chỉ cho màu sắc, là luôn gọi là âm thanh, màu sắc, vân vân. Ở đây nó tổng quát những cái âm thanh plural, những cái âm thanh, những cái hình sắc, màu sắc là có thể thấy được. Những cái âm thanh thì nó sanh khởi cùng một lượt. Will still arise, nó sanh khởi, cùng sanh khởi đó. Nhưng mà mình á luôn bình thản, mình luôn an bình. Ý nói là cái vạn sự vạn vật ở trên thế gian này á, nó có sự sanh diệt, nó luôn liên tục tiếp nối với nhau. Nhưng mà mình lúc nào á mình cũng bình thản, nghĩa là mình không có bị lay động bởi cái cảnh vật chất ở bên ngoài và bên trong của mình. Thì ở đây á, Chúc thầy kể một cái câu chuyện cho với đại chúng nghe. Và dù là mình đang ngồi thiền, hay là mình đang làm việc hay hành động gì đó, thì mình luôn luôn lúc nào là sao, tự do nè, vững chãi nè, xứng đáng với cái chiếc áo mà mình đang mặc. Tức là cái chiếc áo này cái đây robe có nghĩa là chiếc áo nhà tu, mà ở đây mình có thể nói là chiếc áo của người con Phật, mình nói chung thôi. Mình xứng đáng tự hào là cái chiếc áo mình đang mặc. Tức là ngoại cảnh nó có chi phối, mọi cảnh nó có sanh diệt, nhưng mà mình lúc nào cũng vững chãi và thảnh thơi, không bị mọi cái vật chất bên ngoài bên trong nó làm lay động mình. Mình có thể điều khiển được thân tâm và không bị cái hoàn cảnh môi trường bên ngoài là làm xoay chuyển và lay động. Thì cái đoạn này thầy thêm vô. Now you see here, sometimes dear Dhamma sister, brother, sometimes we hear something with our ears, and we can see everything with our eyes. Without eye, without ear, we cannot see, we cannot hear. That's why we study here. And how about forms? You see, form and sound and form are still arise. You see, other time maybe everything go and come. It's normal. But we sometimes we see everything come and go very normally, very naturally. But our mind, our body are at peace. We can control our body and mind, and we are unmoved, or we are not shaken by external object, external circumstance, because sometimes this Bharat relates, reverse Bharat, everything death
and birth and death, but this is normal. Sometimes we see the water, sometimes we see cloud, sometimes we see raining water. It's normal. You see, here also, sometimes we see somebody young, sometimes somebody old, sometimes they left in the physical body, and sometimes they dead. It's normal. But our mind and body, we can control our mind and body. You see, we are unmoved. We are not moved, we are not shaken by eternal circumstance, eternal object. That's why we are understand the Buddha teaching. You see, everything are changing and impermanent. But when we understand it, it's normal, it's naturally, it's nature. That's why we can we understand the Buddha teaching. Somebody don't understand the Buddha teaching, but they say birth and death are different. These two ways. But when we understand the Buddha teaching, birth and death are the same. It's not a nature. You see, when we are awakened one, or when we are awakened one, or we are enlightened one all the time, birth and death are nature. It's normal. Sometimes we see somebody young, somebody old, somebody will pass away. But pass away, we still, this is now disappear. But sometimes who are young, they appear. This is nature. That's why the person who understands the Buddha teaching, they never have attachment. They don't have attachment. It's, they don't cling to it. As less you will be able to repay the debt of gratitude to your parent, teacher, friend, and all beings. This is a general idea. If you can continue without falling back, the bruise of awakening and enlightenment will ripen in you, and you will be an honored guest, coming and going from the triple world as you please. Always a model for everyone. I give more detail. The power of the vow or the power of karma. I will explain it. Và cuối cùng á, thì mình có thể đền ơn, repay the debt, tức là đền ơn á, mang ơn, tức là chúng con có thể mang ơn gì? Thứ nhất là mang ơn cha mẹ, first là parent, second là teacher, friend, good friend, and all being. Như vậy chúng ta thấy là đệ tử chúng con mang ơn, luôn luôn lúc nào cũng đền ơn và mang ơn cha mẹ, thầy tổ, thầy bạn và tất cả chúng sanh. Thì trong đây cái nói chung chung, thì ở trong đạo Phật mình có mấy ơn nữa, thì Brother Pháp Thanh đã chia sẻ với thầy cái đề tài này rất là rộng ở dưới chùa Tình Lục. Ơn là ơn cha mẹ nè, ơn Tam Bảo nè, ơn thầy tổ nè, rồi ơn bạn bè nè, ơn đàn na tín thí nè, ơn những nơi mình sinh ra lớn lên và làm việc nè, ơn các anh hùng dân tộc của các quốc gia nè, nơi mình sinh ra lớn lên và làm việc, và ơn tất cả các anh hùng dân tộc, những người có công lập quốc, dựng nước, giữ nước, và từ nghìn xưa cho tới ngày nay. Ở đây nói chung chung thôi, cho nên mình phải hiểu vậy. On being thì mình có hiểu gì đó nha. Nếu mà mình tiếp tục cái việc mà ghi ơn và nhớ ơn á, không trở lại, không thối lui, không quay trở lại, thì cái kết quả của cái việc tỉnh thức và giác ngộ của mình á, chín mùi trong mình. Quý vị thấy không? Kết quả mà sự giác ngộ và tỉnh thức của mình á, nó nở rộ trong ta, và ta cũng giống như là cái 10 người khách được tôn kính á, đến và đi trong cái tam giới này á, là theo cái ý muốn của mình, và chúng ta luôn là cái mô hình cho mọi người noi theo. Quý vị thấy không? Rất là hay. Có cái câu mà tam giới như quán trọ đó, chữ quán trọ với quý Phật tử chữ tiếng Mỹ là gì? Là in, là quán trọ nha, 2 chữ n là quán trọ.
the triple word is in, brother Pháp Thanh know it. Tam giới, the triple word, you see, the triple word is in như là một cái quán trọ, chúng ta đến và đi tự do. Thì khi mà chúng ta hiểu được sanh tử rồi, chúng ta đến và đi. When we were born, when we pass away, we had the way to follow to briefly, no obstacle, no attachment. Chúng ta không có bám víu và chúng ta không có chướng ngại. Thì cái câu này như vậy chúng ta học đó, một là các ơn, thứ hai nữa là khi mà chúng ta nắm được ơn rồi đó, chúng ta sẽ giác ngộ, cái sự giác ngộ, kết quả cái sự hiểu biết và giác ngộ nó nở rộ chúng ta, thì chúng ta cũng là một cái người khách và chúng ta đến đi trong tam giới này tự tại, rồi chúng ta là một cái mô hình tốt cho mọi người noi theo. Và chúc thầy sẽ phân tích cái nghiệp lực ở đây gọi là nguyện lực, the power of the vow là nguyện lực, là chỉ cho các vị Bồ Tát. Quý Phật tử nhớ chữ nguyện lực, tiếng Mỹ viết gì nha, nguyện lực nha. Còn cái đây nó đối lập lại là nghiệp lực, the power of the karma, là chỉ cho phàm phu nha. Chúc thầy phân tích cái ý này cho mấy vị coi nha, phàm phu. Now we have first I would like to discuss about a little bit idea about gratitude to our loved one, first of all. And second, we will discuss about when we understand all the time, anything we understand. And we are honor guests come in and going from the triple tent as we please. We are on way a model for everyone. The power of the vow and the power of the karma, I will explain you one by one. Now gratitude, you and brother Pháp Thanh and thầy Sĩ when every time last year went to the Lục Temple in Houston. Say that a bit, do you know it? Very good. Repay the debt of gratitude to our loved one. First, how many gratitude? How many kind of gratitude? Maybe more than 7. First, parent. Second, triple jump, Buddha, the Dharma, and the Sangha. See, and Dharma teacher. Number 3, Dharma teacher and secular teacher. Gratitude. And gratitude related to student. We would like to student and disciple. We would like to express deep gratitude to student or to disciple if we are among or none. And now we should have disciple. We should have student who are younger than us, young generation. And when we left this physical body, a student and disciple have duty to relay, to connect our career là sự nghiệp, career all time. How about another gratitude and donor and giver? You see, without donor and giver, and we don't have enough food, we don't have material, we don't have food, we don't have drink. That's why we would like to express deep gratitude to donor and another the national hero who have duty to set up or to place, to set up or to found the country and to guard the country, you see, and national hero, and the country or the places or the country where we were born and where we live or where we work, you see, and many different countries. We can say all being, all living thing and being all the time when we study here. Như vậy chúng ta thấy là chúng ta có nhiều cái ơn á. Cô Như Thí, cô Từ Bi Lào, sư cô Hạnh Minh nắm được mấy cái ơn đó. Thì trong đạo Phật mình có rất nhiều ơn. Thường á mình nghĩ ơn cha mẹ nè, ơn Tam Bảo nè, ơn thầy tổ nè. Trong đó là nãy thầy nói đó, secular teacher và Dharma teacher. Và ơn người thầy thế gian và người thầy xuất thế gian gọi là Dharma teacher.
và ơn người học trò nữa. Ví dụ người thầy mà không ơn học trò, ai là người tiếp nối? Còn trong chùa mà không có ơn đệ tử đó thì ai là người sau này dưới chùa? Nếu mà ví dụ thầy với thầy với Pháp Thanh ha, ví dụ như Pháp Thanh năm nay 33, 34 tuổi, mà sau này ví dụ năm nay thầy lớn hơn Pháp Thanh còn 20 tuổi ví dụ vậy, sau này cái mình có 100 tuổi đi ví dụ nha. Pháp Thanh hay mình nói là 80 thôi cho nó trẻ, Pháp Thanh mới có 60 thì người Pháp Thanh là người học trò, thì người đệ tử là người có cái trách nhiệm là tiếp nối. Thì trong gia đình cũng vậy, ví dụ mình biết ơn cha mẹ rồi, nhưng mà cha mẹ cũng phải biết ơn con cái nữa, bởi vì có con cái là tiếp nối tổ tông, tổ đường chứ, tiếp nối cây hương bát nước đó. Nhưng mà ở Mỹ rồi thì khi mà lớn lên cha mẹ ở nursing home nó cũng có đứa nó cũng cóc cần luôn. Nhưng mà ý nói trong đạo Phật mình cái sự liên hệ giữa cái ơn cha, ơn mẹ, cha mẹ và con cái, thầy và trò, và ơn của đàn na tín thí, nó có liên quan với nhau rất là hay, rất là sâu sắc. In the Buddhist study, and when we mention about gratitude, all the time we have different kind of gratitude. Sometimes parents would like to thank their children, and sometimes monastic people would like to thank a student and disciple. Without young generation and maybe no team to connect together. That's why we learn and we know here. And that the first idea, this is Barak. And how about the second? When we understand that our time, you see, we obtain awakening and enlightenment, because understand what awakening of gratitude to young generation and old generation connect together, never separate. You see, and how about when the last sentence come and going from the triple word as we please, we are always a model for everyone to follow. You see, I just write the triple word is in. You see, the words, the place where we live is in. You see, and when we understand that all the time we come in and going briefly, coming and going naturally. We don't have a lot of attachment. That's why we study here, and we know we can control our body and mind. Something come and come, something go and go. We can control the body and mind. We don't have a lot of attachment. Như vậy chúng ta thấy là tam giới, biết mấy cô có nghe không? Tam giới như quán trọ đó, mình là cái người hành giả mà học Phật cho nó chín mùi rồi đó, mình biết là mọi người đến và đi như là tự nhiên. Tam giới là triple word, như cái quán trọ, in là như quán trọ, is like in như quán trọ, và mình đến và đi là tự do, hay mọi người đến đi tự do. Nhưng mà cái người mà làm chủ được sanh tử đó, cái câu này đó, coming and going from the triple world as we please, là chúng ta theo cái ý muốn của mình. Do đó thầy mới chú thích thêm the power of the vow and the power of the command. Quý vị thân, ông đến đi theo cái ý muốn của mình, như vậy thầy mới viết là mấy các vị Bồ Tát và chư Phật chư Thánh là đến cái thế giới này là vì nguyện lực nha quý Phật tử ha. The power of the vow là vì nguyện lực. Còn mình là đến cái thế giới ta bà này mình sanh ra có sắc thân này là vì nghiệp lực. The power of the karma nha. Cho nên cái này rất là hay. Cho nên cũng là một cái thế giới ta bà này là Saha world, tức là means this world where we live. Saha world. Như vậy chúng ta thấy là
Phật nè, Bồ Tát nè, chư vị Thánh Tăng nè đến với thế giới này là vì nguyện lực. Bởi vì có cái thân vật lý này, nhưng mà nguyện lực của các ngài ra đời, các ngài giáo hóa chúng sanh. Còn mình vì nghiệp lực mà ra đời thì mình nhiều khi mình làm đủ thứ chuyện trên đời hết. Mình làm tạo cái nghiệp ác mà mình cũng không biết nữa. Cho nên mình ra đời là vì nghiệp lực. Mình có thân này là vì nghiệp lực. Còn Phật, Bồ Tát và các vị Thánh Tăng là vì nguyện lực. Thầy ví dụ cái câu này cho quý vị nhớ nha. Ví dụ là nước Somalia á, nói ví dụ nha, cái nước đó nói chung chung là khổ, ta bà là khổ, thì mình nói là Somalia là một quốc gia khổ, đó là sự thật rồi. Somali country. Thì nhưng mà mấy cái người mà tình nguyện là vì nguyện lực, họ tới đó họ đâu có khổ như dân chúng, họ ở khách sạn, rồi sau đó họ cứu trợ xong họ đi về. Họ vì nguyện lực mà họ cứu độ chúng sanh. Còn những cái người dân ở đó là vì nghiệp lực, cho nên họ thiếu ăn, thiếu mặc, thiếu môi trường học này kia vân vân. Quý Phật tử nắm được cái ý đó chưa? Vì nguyện lực mà các vị cũng là con người, mà các vị đã tới Somali, thầy nói ví dụ vậy, tới đó là ở khách sạn ngon lành, rồi sau đó tình nguyện là cho thức ăn, thức uống cho những cái người dân đó. Còn cũng là con người, nhưng mà dân chúng ở xứ đó là vì nghiệp lực, cho nên nó không đủ ăn, không đủ mặc, không đủ điện, không đủ giáo dục. Quý Phật tử nắm ý là không phân biệt không? Nghiệp lực và nguyện lực. Cho nên cũng là con người, Đức Phật cũng là con người sanh ra đời này là vì nguyện lực sanh ra đời này, cho nên ngài cứu độ chúng sinh. Còn mình là vì nghiệp lực có mặt ở thế gian này, cho nên mình nhiều khi mình làm đúng thì tốt, còn nhiều khi mình làm tạo tất cả các nghiệp ác mà mình không biết, mà nay mình học Phật mình biết được. Cho nên hai cái việc là khác nhau, quyền nguyện lực và nghiệp lực nó khác nhau. Dear Dhamma sister and brother, you see, Saha world, the world where we live all the time, Bodhisattva, Buddha, or the holy man, or holy person, or the saint, was born in this world because of the power of the wow. You see, and how about us? We also was born in this world, but because of the power of the karma, I give you a example. For example, Somali country, a lot of no food, don't have enough food to drink, to eat, don't have water to drink, don't have education, good education. That's why somebody from the rich country volunteered to go Somali country, and they live in the hotel. They volunteer to help the people there, and do charity, and they go back all the time. They beer Dutch country, Somali country, because of their power of the vow. But the people who live in the Somali country all the time, they don't have enough food to eat, don't have rain to drink, don't have good education, don't have enough money to educate, to learn. That's why so different. The power of the karma and the power of the vow so different. You see, when we understand that all the time, we study the Buddha teaching, we understand more and more. And the practice of realization, through deep looking, is wonderful if you firmly resolve to detect the path of enlightenment. Here I give more detail. I'm sure you will succeed, but if you think you are not ready to obtain enlightenment, I give more detail. Devote your time to studying the sutra, helping other people understand the Dhamma, practicing mindful walking and standing,
and acting in according with a mindful manner in Vietnamese. Và cái việc thực tập liễu ngộ qua cái nhìn sâu sắc là một cái cách tuyệt vời. Ở đây ở đây mình có thể mình hiểu là cái thực tập thiền quán hay thiền chỉ cũng vậy. Cái đoạn này mình có thể gì nha, practice meditation, practice meditation, vipassana meditation, samatha meditation, through deep looking is wonderful. Thực tập cái sự hiểu biết, nhận diện cái sự liễu ngộ là qua cái nhìn sâu sắc là thật là tuyệt vời. Nếu mà mình quyết chí đi theo con đường giác ngộ, firmly là vững chắc, resolve là kiên quyết á, theo cái con đường giác ngộ thì mình chắc chắn rằng I am sure, tức là tổ Guishan á, nha quý vị ha, I am sure là Master Guishan, tôi chắc chắn rằng nha quý vị ha, là các bạn sẽ thành công. Nếu mà mình hiểu được, liễu ngộ được cái con đường thực tập của Phật dạy đó, if we practice the Buddha teaching very well and rules are deep looking in, this is very wonderful. You will firmly resolve the take of the path of enlightenment. I'm sure you will succeed, và tôi chắc chắn rằng bạn sẽ thành công, các vị sẽ thành công. Nhưng mà nếu mà mình nghĩ rằng mình không có sẵn sàng, chưa có sẵn sàng mà đạt được giác ngộ đó, tức là không có đủ điều kiện để đạt giác ngộ đó, thì sao? Thì hãy dành thời gian cho cái việc tu học kinh kệ cho nó ngon nè, và giúp cho người khác hiểu được Phật pháp nè, thực tập bước đi chánh niệm, đi đứng nằm ngồi chánh niệm, hành động chánh niệm, và phù hợp với cái oai nghi tới hành hàng ngày. Cái tổ Guishan, thiền sư Guishan nhắc chúng ta như vậy đó. Như vậy ở đây chúng ta phải hiểu là cái câu đầu á, là chúng ta đó là thực tập hay là tu học Phật pháp cho nó liễu ngộ, cho nó hiểu được Phật pháp rồi đó, thì chúng ta chắc chắn sẽ nắm vững được cái quy luật nhân quả, hiểu được cái lời Phật dạy sâu sắc, thì chúng ta tất cả ngài nói là như vậy chắc chắn là quý vị sẽ thành công. Là cái câu đó. Và câu nữa là nếu mà mình không biết là mình chưa có chắc chắn là mình chưa có đạt được giác ngộ á, nhưng mà mình không có đạt giác ngộ hoàn toàn, nhưng mà mình giác ngộ trong trường hợp này quý vị phải hiểu là giác ngộ từng phần nha quý vị. Giác ngộ nửa phần và giác ngộ toàn phần. Có người nói sao mà ta tu hồi xưa ta giác ngộ mà bây giờ mình nói giác ngộ, nói cái đó là sai. Giác ngộ phải có nhiều phần, một là từng phần, hai là ít phần, ba là trung phần, hay là toàn phần, cho nên gọi là giác ngộ. Chứ mình nói là hồi xưa tu là giác ngộ, bây giờ không có giác ngộ, cái đó nói có đúng một phần thôi. Mình phải nói là hồi xưa giác ngộ toàn phần, bây giờ giác ngộ một xíu thì cái đó được. Cho nên mình hiểu được câu này nghĩa là mình hiểu được nhân quả. Thì lúc đó mình chưa cái giác ngộ toàn phần, nhưng mà mình phải dành thời gian thích hợp để học Phật pháp nè, học kinh điển, tức là học Phật pháp, nghiên cứu kinh điển, giúp cho mọi người hiểu được lời dạy Đức Phật, và mình thực tập bước đi vững chãi, bước đi chánh niệm, và cái đứng chánh niệm, hành động chánh niệm phù hợp với oai nghi tới hành hàng ngày. Rất là hay cái câu này, đoạn này nha quý vị. Now, dear Dhamma sister and brother, the first sentence we understand when we practice the, you see, when we practice the Buddha teaching all the time, we study the Buddha teaching, we understand the Buddha teaching all the time. We can realize the cause effect. You see, right view, right thought, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, and right concentration. We understand all the time. We can obtain enlightenment. But you see, enlightenment sometimes a little bit, sometimes step by step, sometimes a little bit, sometimes half understanding, half enlightenment, sometimes full enlightenment. But when we understand all the time, in this case, enlightenment, obtain enlightenment means we become
Arahant, we become a Bodhisattva, we become an awakened one all the time. We can say we obtain full enlightenment, we can obtain enlightenment fully. You see, but in this case, if we are not ready to obtain enlightenment, we obtain enlightenment a little bit, but we should spend proper time learning the sutra, study the sutra, understand the Buddha teaching, and we can help all the people. When we understand it, when we understand the Buddha teaching, we can render what we learn, what we understand. We can now volunteer to help people to guide the Buddha teaching to him or to her or to them. All the time they understand the Buddha teaching about the cause and effect, about the Noble Eightfold Path, right view, right talk, like that. If we understand what we learn, what we understand the Buddha teaching, we really understanding to guide other people. All the time they understand the Buddha teaching. All the time we had the way to follow. They had the right teaching of the Buddha to practice. All the time we become success. Well, success we also become success. That's why we learn, we understand it. And here practice mindful walking and mindful standing and mindful acting in accordance with mindful manner. You see, mindful manner. Sometimes if we study higher level of study, higher education in Buddhist study, all the time mindful manner we don't study, all the time we don't know how to practice. But that's why we study this teaching slowly but stably. Step by step. In near future, we can know the level. Step by step, we can bring this teaching to guide somebody else who are younger than us. That's why we study here. Practice mindful walking, practice mindful standing, practice mindful eating also, practice mindful sleeping, anything, something mindful, and basis with mindfulness, or we can say in accord with mindful manner. Is basis teaching, fundamental teaching. This teaching very slowly but very stably, and that's why we study here. And near future who are younger than us, and brother Pháp Thanh, sư cô Hạnh Minh who are younger than you have duty to guide them step by step again. That's why practice mindful walking, mindful standing, study higher level education in Buddhist study, but mindful walking, mindful standing, don't know. Like cô Thúy mentioned about give suggestion about after this, and we study meditation practice, very good. Cô Thúy đề cập học cái này xong thì có liên quan học về thiền tập đó, rất là hay, rất là phù hợp. Cho nên học cái chương trình cao, cho hay như là học kinh Kim Cương, học kinh Pháp Hoa, mà những cái bước đi vững chãi, những đứng nằm ngồi vững chãi nó phù hợp với oai nghi tới hàng ngày á, mà mình không thực tập. Như vậy mình học cái giáo lý cao cũng có nghĩa lý gì, không ứng dụng vào thực tập. Cho nên đó học kinh Kim Cương, chẳng hạn là Diamond Sutra, học kinh Pháp Hoa, Lotus Sutra, tiếng Phạn gọi là Saddhamma Pundarika, Lotus Sutra, Diamond Sutra, but higher education in Buddhist study, but about mindful walking, mindful standing, mindful eating, mindful sleeping, mindful doing. We don't practice all the time, but maybe become zero, no meaning, a little bit meaning. That's why basis fundamental teaching with cross understanding thoroughly, and near future we study another teaching very easily. That's why brother Pháp Thanh, cô Hạnh Minh, cô Từ Bà Lạc, sister Từ Bi Lạc, and cô Như Thí study this, and near future who are younger than us all the time, we bring this teaching to guide them step by step. This relates to meditation, and then next learning, and we will study meditation practice. Now here
This will help you realize your life idea and become a vehicle for transmitting the Dharma to future generation. Maniok and pie wick when themselves around pie tree and plants sometimes 100 years up. Thầy đưa cái ví dụ là in Vietnamese. Cái điều này sẽ giúp cho chúng ta nhận diện cái ý niệm hay là cái ý tưởng về cái đời sống của mình, và sẽ trở thành một cái phương tiện. Vehicle là cái phương tiện nha quý vị ha. Vehicle là cái chiếc xe, nó cũng là phương tiện. Chứ means là phương tiện đó, để chuyển tải chánh pháp cho các thế hệ tương lai. Transmit the Dharma to future generation. Để khi mà mình học cái oai nghi, cái đi đứng nằm ngồi cho nó vững rồi đó, thì chính những cái thực tập hàng ngày đó mình có khả năng mình nó vững chãi rồi đó, mình chuyển tải cái lời dạy của Đức Phật cho các thế hệ tương lai. Cho nên nó rất là hay nha quý vị ha. Và ở đây maniok có nghĩa là khoai mì á, cây đây là tượng trưng cho cái cây hay cái khoai mì. Mà pie wick là cái dây leo, pie wick là cái dây leo, là cái dây á, pie wick, you see, the tree here, around pie tree là nó quấn dây bìm nè, cái cây nè. Cái đây nếu cái từ này không á là cái cây khoai mì, của mì mình ăn á, thầy tra trong Google là của mì, nhưng mà ở đây nó là cây và dây bìm á, nó quấn quanh với nhau, nó leo thẳng, nó leo lên cây trà thông và nó trèo lên. Đôi lúc á là cả trăm cao cả trăm gia, một gia là 3 feet, cao cả hàng trăm feet lận. Cho nên thầy đưa cái ví dụ này quý vị thấy không? Cho nên ở đây quý vị thấy là cái đoạn này nhắc cho chúng ta những cái bước đi đứng nằm ngồi, cái oai nghi tới hàng ngày đó mà chúng ta nắm vững á. Chính cái đó chúng ta sẽ hướng dẫn, đó là pháp học, là cái cộng với pháp hành. Thì lúc đó chúng ta học cho vững thì chúng ta có trách nhiệm đó là chuyển tải Phật pháp cho các thế hệ tương lai. Và cái đoạn này qua cái ý này qua cái đoạn khác mình sẽ thảo luận tiếp cái đoạn tiếp nha quý vị ha. Now we can say mention about the pháp học và pháp hành. Pháp học là Dharma learning, pháp hành là Dharma practice. But Dharma practice, Dharma learning and Dharma practice, we had the four: mindful walking, mindful standing, mindful lying, mindful sitting. The four kind of good gesture for practitioner who practice fluently all the time. They themselves have duty to guide their student again, young generation. That's why a study basis but very strong. You see, and pháp hành Dharma practice include precept, virtue, meditation, and wisdom. Or we can say samatha meditation or vipassana meditation. Pháp học và pháp hành đó, nó gồm pháp học đó, nó gồm có thiền chỉ và thiền quán, hay là 4 oai nghi nha quý vị ha. Thiền chỉ và thiền quán, samatha meditation pháp học đó, là thiền quán là vipassana meditation. Or we can, mình có thể nói là 4 cái oai nghi thực tập hàng ngày. Dharma learning include stopping meditation or contemplation meditation, or samatha meditation, vipassana meditation. You see, all the time we can say Dharma learning. Dharma learning including mindful walking, mindful sitting, mindful standing, and mindful lying. You see, but very basic.
But when we completely, when we learn and understand it, we grasp, understand Dharma learning. All the time we have duty to guide those who are younger than us. All the time very easily. And how about pháp hành? Pháp hành đó means Dharma. Pháp hành nó gồm có là giới định tuệ, hay là gọi nó gồm có đạo đức, thiền định và trí tuệ. Nếu mà mình phân tích đó nha, pháp hành là Dharma practice includes precept, meditation and wisdom. Or we can say include virtue, meditation and wisdom. At the time, Dharma learning, Dharma practice never separate. They go together. They never separate. When we study Dharma learning, Dharma practice, at the time we study well and understand it thoroughly, and we have duty to guide or to show, to share the Dharma of the Buddha for those who are younger than us. You see, young generation. So Dharma learning, Dharma practice very important. When we study, when we grasp, we study, understand it. When we understand that all the time, we have duty to guide young generation. All the time, they follow us step by step, slowly, but very stable, strongly, very strongly. You see, and that's time Dharma learning and Dharma practice very stable, very basis, very fundamental, but very strong. When we understand all the time, brother Pháp Thanh or sister Hành Minh, even cô Diệu Thí, cô Từ Vi Lạc, who had a duty to guide those who are younger than us, all the time you can guide them step by step, very basic but very strong. Như vậy chúng ta học bữa nay chỉ nhiêu đó thôi. Thì bữa sau cái cây bên mình học cái cây bên bờ dây miệng giếng á, không thể tồn tại lâu dài thì chúng ta sẽ học sau. Thì hôm nay chúng ta học như đây thôi. Thì mời đại chúng ta sẽ thảo luận những gì chúng ta học. Today we only studied it. Maybe we spend our time for Dharma discussion. Right now, what we learn, what we understand, I would like to invite my sister and brother to listen to your main idea. What you understand? Now, please share your understand to the Sangha. Dạ, mời vị nào trước? Today, I think I would like to invite Sister Hành Minh first. Okay, now we would like to invite Sister Hành Minh. Mời cô Hành Minh nha. Maybe more loudly. Maybe mở cái volume lớn xíu. Very small. Can you hear me right now? Yeah. Dear brother, sister, I think this paragraph is very good for me because the ideas of permanence is very good for everyone. As the stories of Master about the loved ones passed away, and I remember when I was 6 years old. It's about around the time when I remember when I heard some in the 1975 the April, and it's it stopped the war in Vietnam, and it's still very complication condition. They still I still hear the gunshot
you know. And when I suppose yesterday I just heard some gunshots, and around 3 more days I saw they had a funeral for somebody just passed away. So in the time, you know, when I'm very, very young, but I'm in my mind always say, but I didn't know it's impermanent. I just like, why yesterday we can see that person, but tomorrow they pass away and we cannot see them. And I think suppose around just 5 minutes or few minutes, we still see them, but only after a few minutes they pass away. And in my mind, you know, in my mind, I just think about that, but I didn't know the word impermanent. It means very, very impermanent. It means no breath. If we breathe in and breathe out, we can not live. But that's why, you know, when I study about the Buddhism, and after that I understand around 15 years old, and I understand the time and the life is impermanent. But you know, I still cry. I still cry when I know. Sometimes I know my friend very young, but they went overseas and they didn't come back, and I cry a lot. And some they go and they go, but it means at that time they didn't say bye bye. They didn't say goodbye to us because you know, they escaped the country. I remember, so I still very, very sad when my friends and my loved one go escape the country to go to another country. So, but now, you know, until now, when I heard Master Thich pass away, I'm still sad too. We know it's impermanent, but you know, it's very, very hard for us. And just only 2 days ago, I heard my friend. I know her. He's a Buddhist nun in Vietnam. She very young, I think around 40, but she just passed away 2 days ago. About sickness, I still feel very, very, very sad. Yes, I know it's impermanent, but it's very hard. Yeah. So I think this one is very very good for us, and how the master say the Buddha, the Bodhisattva come to the Saha, it means come to this world by vow, and we come in this world by karma, because we sometimes we still we cannot get rid out of suffering, delusion, and ignorance. That's why we still sad, and we still have many sorrows about the impermanence. So I am tried, and I remember Miss Thủy say after this book, Master will teach meditation,
I think Miss Diệu Thúy will be the leader because she is very good in yoga, and yoga is sometimes is a little bit part of meditation, because yoga can teach us how to standing, how to acting, and how to walking. But meditation, I think, is a different a little bit. But Miss Diệu Thúy, I think she very good about meditation. If we study with her, I think I'm student. Yeah. Thank you so much for your listening. Yeah. Nam mô Di Đà Phật. Con xin phép thầy và quý cô là con xin nói một chút tiếng Việt để cô Từ Vi Lạc hiểu ý con nói. Là hồi nãy con rất thích cái đoạn này, vì thầy có giảng về cái việc mà thế giới là vô thường á. Thì khi mà nói chữ vô thường, thật sự mà nói là ai cũng biết cái chữ vô thường đó, mà thầy nói là hồi nhỏ thầy những người thân qua đời á, thì thầy cũng có khóc luôn, mà lúc đó thầy chưa đi tu. Còn ngay cả con á, là lúc mà 6 tuổi á, con nhớ cái thời mà chiến tranh mình vừa chấm dứt á, thì con có nghe tiếng súng. Con có nhớ một buổi đó con nghe tiếng súng, thì nghe được mấy người bị lúc đó là dân tự vệ là 2-3 người bị bắn. Xong cái đến ngày hôm sau, khoảng 2 ngày hôm sau, thì người ta đem cái quan tài của họ đó, đi ngang qua nhà. Thì tự nhiên con chỉ nhớ trong cái đầu óc con hồi đó nhỏ quá, không có biết chữ vô thường, nhưng mà con cứ nghĩ mới hôm qua, ví dụ như mới hôm qua gặp người ta, mà sao hôm nay người ta lại chết rồi không thấy người ta nữa. Rồi cái con mới nghĩ thêm sâu xa hơn, là con nói giả sử như ví dụ như mới 5 phút thôi, có thể là nói chuyện với người đó, nhưng mà đến 5 phút sau người ta đã chết, và người ta không nói nữa. Thì lúc mà độ khoảng 14-15 tuổi con có học Phật pháp, thì con mới biết đó là chữ vô thường. Mà vô thường thì có nghĩa là mình một hơi thở ra, một hơi thở mà vô mà không có ra là coi như đi qua đời khác rồi. Nhưng mà thật sự mà nói cái chữ vô thường thì vẫn rất là đau lòng lắm. Tại vì mình không khóc thôi, nhưng mà trước mặt mọi người thì có thể mình không khóc thôi, nhưng mà thật ra trong lòng mình vẫn buồn. Ví dụ như nghe tin Hòa thượng Tịch Đức nè, rồi Hòa thượng Làng Mai, sư ông Làng Mai vừa viên tịch, là phải nói rất là buồn. Nhưng mà có một cái điều con còn buồn hơn nữa là mới hai ngày hôm nay thôi, là có một người bạn mà hồi trước con mới quen thôi. Đó là một sư cô ở Việt Nam, có qua bên đây tu học mấy lần, và con cũng gặp được cô 2 lần. Và viết thư pháp hay lắm, giỏi và rất là dễ thương. Cũng mới làm quen thôi, mà mới cách đây 2 ngày nghe nói là 3 giờ sáng Việt Nam ngày 17 này là cô vừa mới viên tịch. Đó, sư cô còn rất trẻ, làm con cũng rất là buồn. Phải nói cái này thì phải nói rất là buồn, không có thể tránh được. Nhưng mà thôi, đó là một cái sự vô thường. Rồi còn thầy nói là chư Phật á, mà xuống thế giới này á, là do nghiệp lực, chư Phật với chư Bồ Tát. Còn mình xuống đây á, thì là do cái nghiệp lực. Thành ra nói chung là vì cái nghiệp lực của mình nó kéo nhiều quá, thì thật ra những cái phiền não mình cũng vẫn còn nhiều, chỉ nó chưa dứt bỏ được hết. Và con nghe nói cô Diệu Thúy nói sau khi học chữ sách này á, thì mình xin thầy học về đề tài thiền. Thì con chuyển qua cái chuyện này thì nói rất là vui, và con nghĩ là chắc cô Diệu Thúy sẽ là leader, tức là người dẫn đầu á. Bởi vì cô dạy yoga giỏi, mà yoga giỏi thì phải có một chút thiền định trong đó là mới giỏi được. Thì con cũng xin làm học trò trước đi. Thank you, Sister Hanman, for your Vietnamese and English about Dharma study and Dharma practice. You see,
Somebody, Siko mentioned about somebody just passed away. Siko a little bit become sorrowful. But one master in California, the elder master, when he saw someone who passed away, every time master say, "Good luck, have good trip, have good trip, good luck, and go to the Buddha land peacefully." But we are human being, and someone who passed away, we a little bit sorrow. But in this case, we follow the Hòa Thượng, the elder master Hòa Thượng, and we can say, those who are passed away, we say, have good trip, go peaceful, go Buddha land peacefully. It's better. Okay, now thank you. Right now we would like to invite cô Từ Bi Lạc to mời cô Từ Bi Lạc say something main idea. Cô chia sẻ một cái ý chính, sau đó cô dự thí chuyển ngữ và nói cái ý của cô luôn. Dạ, mời cô Từ Bi Lạc. Now please. Dạ. Xin chào thầy. Con có mỗi ngày con nắm được cái bài học hôm nay một chỗ là khi mà các sư thầy học đạo học và rất là cố gắng học những cái quay nghi đi đứng nằm ngồi có đạo đức thì sau này nó truyền tải lại được cho cái thế hệ kế tiếp. Cái đó con thấy rất là đúng. Con liên hệ với ngoài thực tế thì các thầy giáo sư, các người giáo sư, các thầy giáo đó mà họ trao dồi kiến thức rộng, có đủ kiến thức, có đủ đạo đức thì họ truyền thụ lại cái kiến thức đó cho học sinh, thì học sinh sau này họ giỏi lắm thầy. Thì con thấy được điều đó. Với lại cái mà nãy thầy có nói là cái chuyện vô thường, khi mình học Phật mình cũng hiểu được vô thường là sinh lão bệnh tử rồi, không có ai tránh khỏi điều đó. Nhưng mà khi mà đụng vô thực tế, lúc mà máy con Phật con không thể nào không kèm được cái cảm xúc của con, con nghĩ không quá chuyện thế. Con chưa phải kèm được cái cảm xúc của mình lúc đó. Nhưng mà lúc đó cô có học Phật nhiều như bây giờ chưa? Dạ lúc đó thì con chưa học nhiều, con chưa có học nhiều như bây giờ. Bây giờ thì con đã hiểu nhiều hơn rồi, thì con có thể cố gắng kèm lại cái cảm xúc của mình khi mà mình đã hiểu được cái vô thường như vậy rồi. Thành ra con cố gắng hơn. Vậy mai mốt học cái này rồi á, mai mốt mà bà nội hay ông nội mà có ra đi á, là cô nhớ đừng khóc nữa nha. Rồi, thank you cô Từ Bi Lạc. Mời cô Dụ Thúy chuyển ngữ main idea from cô Từ Bi Lạc. She also mentioned about the teachers in the secular life, and with the knowledge that they have and the wisdom that they have, and they can teach to the student. They can transmit the knowledge, the wisdom to the student very well, and they can teach them to the better student. To the good student, and she also understanding the impermanence in life, like birth and death is naturally, but it come to realize she still have emotional
you know, very much still crying if somebody is passing or something like that. So she still cannot, you know, it's just life or naturally, but it's still going on in her life. You know, she's still very emotional. Cảm ơn cô Thúy. Yeah. Yeah. Okay. Thì con thấy con rất là đồng ý với chị Bi Lạc là cái vấn đề mà thầy giáo, nếu mà thầy giáo giỏi và có tâm thì thầy giáo sẽ như là sẽ dạy được những người học trò rất là tốt. Bởi vì người học trò thường là theo cái gương của bắt chước người thầy giáo và muốn giống như là người thầy giáo, cũng như là giống như là bố mẹ mình vậy đó. Ví dụ bố mẹ mình làm mình cái nói mai mốt con sẽ giống bố giống mẹ, hoặc là nói mai mốt con sẽ giống thầy, chẳng hạn như vậy. Thì cái người thầy giáo trong cái đời sống học trò con thấy rất là quan trọng. Và một cái nữa đó là từ vì cái vô thường nó đến bất cứ lúc nào. Thì bây giờ con đã học được một cái là hồi giờ thì con cứ đắn đo nói phải để ngày mai làm, nhưng mà bây giờ thì con nói là con phải làm ngay, bởi vì không biết cái phút kế tiếp mình có là có còn thở hay không là mình làm, chứ đừng có nói là ngày mai nữa. Thành ra thì bây giờ con thấy được cái vô thường nó rất là bất cứ lúc nào, chứ không phải ở một ngày 2 ngày nữa. Bởi vì như là cái thời thở vô mà không có cái thời thở ra thì mình đã xong một cái cuộc đời rồi. Là con đã chứng kiến được cái đó khi mà ông xã con ông hít vô mà ông không thở ra, và kể như là không thấy thì nữa hết trơn. Thì cái sự việc nó đã xảy ra trước mắt và con đã chứng kiến được như vậy. Và khi mà học thêm được nữa thì con thấy là con phải làm ngay, chứ đừng có nên để trễ. Bởi vì nếu mà muốn nói thì nên nói, còn không nói thì thôi. Còn cô Hạnh Minh nói là mai mốt nếu mà tập yoga đó cô, yoga là cả một cái thiền đó cô. Đúng rồi. Vì nếu mà mình không chú tâm vào yoga, mình không chú tâm vào cái động tác mình làm đó, là nó hư hết trơn rồi cô. Nó không đứng vững nữa. Bởi vì ví dụ như là mình cái ngày hôm đó mà cái đầu của mình nó hơi bị chóng mặt chút, hoặc là nó hơi bị uống thuốc gì đó, thí dụ uống cái thuốc ho thì nó làm cho mình ngủ đó, là cái ngày đó là con chắc chắn với cô á là cô sẽ không có học được, cô không có thực tập được yoga, mà cô đứng cô sẽ té. Thành ra yoga là cả một cái thiền, là cả một cái sự tập trung tư tưởng của đó. Bởi vì nếu mình không tập trung tư tưởng là mình sẽ làm hư, và mình sẽ té, và mình sẽ bị thương, mình sẽ bị đau. Tại vì nếu mà mình không tập trung thì mình đâu có hiểu được cái người ta nói như thế nào. Mà mình không hiểu được người ta nói, mà mình không nhớ được cái sao lãng thì mình làm sai là mình sẽ đau. Và cái đó là đã xảy ra đối với con và với cô. Cái đó là con muốn nói về cái vấn đề mà thể thao. Chị cô Thúy vừa nói tập trung tư tưởng để mà học yoga thì tôi thấy rất là đúng nha. Khi mà cô Thúy biểu đứng chôn cái chân trái xuống đất cho thật sâu thật chắc đó, thì tôi cố gắng tôi làm theo lời cô nói á, thì tôi đứng vững hơn một chút. Còn không á là nó nghiêng nó ngã nó tùm lum hết. Rồi mời cô Diệu Thí chuyển ngữ cho nó vui. Với vậy cho con nói một chút, bởi vậy con nói là cô Quý sẽ là leader, mà nếu mà học thì sẽ là cô Quý sẽ là leader. Và con xin làm student. Okay, good idea. Okay, I just want to I really agree with both of you regarding the impermanence, and then about the teacher, good teachers. You know, the good teachers really, give with the knowledge and wisdom can teach and can bring up a good student, because I think that, when we are young,
we just always want to be a teacher, or to want, to want to be something like our teachers. Like if they teach you, whatever that is, we admire them. They just like a model to us. So the teacher is very important to the life of the student, to the people. And talking about the impermanence, to me is, that it's happened in my life. When my husband passed away, when he's breathing in and then he's not breathing out. I know that he's passed away, by the way, in front of me. So it's an experience. It's not a good experience, but give me it's a good lesson to me. So now, because of the studying the Buddha teaching, whenever I want to do something, I need to do it right away. If it is good and I need to do it, I will do it right away. Not tomorrow, or not even, a minute later. If I can do it, I do it right away. Because you don't know that next minute you are still here, or you're gone. You don't know that. And we're not even talking about tomorrow. Now, next breath, if you have it or not. That's what happened. And we're talking about yoga too. And yoga is, it's a lot of meditation there. You have to pay really pay attention to whatever the teacher say, and then you have to remember that too. So if you don't understand and you don't pay attention to it, you cannot do it. You will fall or you will hurt yourself. Because you don't understand, you don't pay attention to it, focus to it. So go to relax. You also mentioned about one of the poses that I teach. Like you have to glue your right leg to the floor and then lift the left leg. And she followed it, and then she can stand it. She can lift but the other leg up. So otherwise she fall. So that's an example. Okay. Thank you, cô Như Thí. Right now, we would like to invite Brother Pháp Thanh. You say main idea what we learned today. Thank you, Thai. Namo Buddhaya. I don't have much to share, just my favorite line, or two lines from the teaching were in the beginning, when it said, when you realize this, speaking about the virtues of meditation, says your mind will stop being imprisoned by external objects. You will allow phenomenon to come and go quite naturally without being caught in the idea of permanence or annihilation. And I think about that, being an island teaches you to be an island of for yourself, to take refuge in yourself, so that you are your own stability, the source of your own peace and happiness. And I love that it showed that that's the virtues of meditation. So that was my favorite. And then the only other thing I wanted to share was about impermanence and death, but it's a funny story. So it's a story I heard from Ajahn John, the Australian Theravada monk. He told a story about he watched the Dalai Lama give a speech, and the Dalai Lama was giving a speech, and a mosquito landed on his head, and the Dalai Lama went poop and killed the mosquito, but he was in front of all these people, and everyone stopped and took a gasp. Oh, he killed the mosquito, and the Dalai Lama just says, he realized what he did. It was just instinctually, touched his head, and he looked and he says, oh, happy rebirth, and let it go. He just let it go. And then everyone else was like, oh, okay, they had a laugh. But I just wanted to share that story. Came to my mind when y'all are telling your stories, so thank you. Okay. Thank you, Brother Pháp Thanh, for your sharing.
Right now, we would like to invite cô Diệu Thí to translate from main idea from Brother Pháp Thanh. Dạ, mời cô Diệu Thí. Chú Pháp Thanh nói là chú Pháp Thanh không có cái ý gì để chú nói hết trơn, nhưng mà nói rất là hay. Là chú nói là cũng như là chú nhắc lại cái đoạn mà mình vừa mới học qua, là cũng như là tất cả những cái sự việc ở trên đời đều tới và đi, là một cái điều mà tự nhiên. Thì chú có nhắc đến cái vấn đề đó, và chú có nói đến cái vấn đề là cái hòn đảo đó, là tự mình cũng như là chú có nhắc tới là cái hòn đảo cũng như là mình tự tạo cho mình một cái nơi để mà mình như hồi đó mình có học cái hòn đảo đấy, chỉ tự mình cái đó đó. Rồi chú có nói về cái vấn đề mà thầy Đạt Ma phải không thầy? Dạ, Dalai Lama, Đức Dalai Lama. Dạ, thì cái hôm đó thì thầy có con muỗi nó đập trên lên đầu của thầy á, thì thầy mới đập cái con muỗi, thì con muỗi nó chết. Thì khi mà con muỗi nó chết thì tất cả mọi người đều sững sờ nói ô thầy lại đập giết con muỗi. Thầy lại nói là thôi cũng như là vui để mà trở lại cái cuộc sống mới, tức là đi đầu thai để đi đầu thai. Không phải là thầy ăn nữa, thầy tự ban cho nó cái đầu thai. Thank you cô Diệu Thí. Dạ. Trước khi mà chúng ta dừng cái lớp này thì thầy cũng muốn chia sẻ một ý nữa. Brother Pháp Thanh mentioned about make the island strongest island for ourselves, like the daily chanting number 4, we have a dash chanting. The Buddha have taught go yourself in the raised ocean, swim. You yourself swim to the other side of liberation. You yourself lighten the thought to go. Be yourself lighten the thought to go, and be taking refuge in your island, and making the island yourself, making the island for your own refuge. You see, and that sutta we chanting, we know that. Cái bài tụng kinh mà number số 4, số 5 gì đó, thì có cái câu á, là Đức Phật dạy rằng á, là trong biển đại dương sanh tử luân hồi đó, hãy tự mình lội về bờ giải thoát, hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi, hãy tự mình nương tựa nơi chính mình, hãy tự mình làm hòn đảo để mình nương tựa, hãy tự mình nương tựa nơi hai đảo của tự thân đó. Thì có liên quan cái câu của Pháp Thanh. Và cái thầy cũng muốn đề cập ý nữa là quý Phật tử thấy á, mà thầy giáo hay cô giáo ở nhà đó giận dữ với con cái của họ, nhưng mà khi mà đứng lớp rồi đó thì cái oai nghi tế hạnh họ phải thực tập, họ phải vui, chứ mà lên đó mà giận dữ nó coi chừng học sinh nó giận dữ theo. Đó rất là hay, cho nên cái oai nghi tế hạnh, mindful manner rất là hay. Và cái 4 cái oai nghi đó hay là thực tập đó là đi đứng nằm ngồi đó. Ở nhà là một thầy cô giáo rất là gương mẫu, mà khi mà dạy cho học trò đó, ở nhà giận dữ cỡ nào nữa, nhưng mà khi mà đứng lớp rồi đó, ngay cả là thầy cô giáo đó là giáo thọ vậy, ở chùa giận dữ học trò cỡ nào nữa, nhưng mà khi mà đứng lớp đó là phải vui, chứ là lên đó mà giận cái là mấy đứa học sinh nó nói chứ bữa nay my teacher not happy rồi. I mentioned one more idea about mindful manner and gesture. Mindful walking, mindful standing, mindful eating, mindful sitting, mindful lying. The teacher should practice well. You see, at home, even at the temple, if monastic people who are receptor, Dhamma receptor, giáo thọ, Dhamma receptor, Dhamma teacher, sometimes at home become angry with their student. They if at home become angry with their children, but when they go to the class, they have class, they take a class, they guide the student. Or time maybe they should become happy. If
they become angry again. And students say, "Oh, today our teacher not happy, and I follow you." Maybe trouble. That's why mindful manner very important, basis, but very strong. And that's why we study step by step. And next time, maybe after this book, stepping into freedom, we will study meditation practice, including samatha and vipassana. We have a schedule to study step by step. In the future, some strong, some fundamental teaching, and we how we maintain, and in the future we guide someone very, very clearly. Yeah, right now the time over for us, and we would like to invite Sister Hạnh to share the marriage in Vietnamese and English together. Hồi hướng công đức tu tập hôm nay, nguyện cầu pháp giới chúng sanh muôn loài, con và tất cả mọi người cùng nhau thực tập con mệnh thế con. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều chọn. May the merit of cultivation today be directed toward all living things and living beings. We and human beings can realize the Buddha's ways together. Sadhu, lành thay, well done, and excellent. Okay, thank you, Sister Hạnh for your chanting for the Sangha today. Right now, thank you, Dhamma Sister and Brother. Thank you, Brother Pháp Thanh, cô Diệu Thí, cô Từ Bi Lạc, cô Sư Cô Hạnh for your learning and discuss the Dhamma of what we studied today. Now, before we say bye-bye and good night, I would like to open